Ôi trời ơi, đầu quá. Bao nhiêu chuyện làm ăn thua lỗ rồi, còn cái nhà cửa, đất đai. Bác nghe ra đây, bác nghe thấy người ta nói bảo bố về có thật không con? Dạ có bác ạ, bố con về được 2-3 hôm rồi, bố con đang ở trên nhà đấy, bác lên trên nhà chơi. Thế ước tính của cậu nợ của ngân hàng với cả nhân viên đấy là hết bao nhiêu của cậu? Cũng gần 5 tỷ chị ạ. Ui sao mà nợ nần gì mà nhiều thế hả cậu? Thôi làm nào được, bây giờ chị chẳng có cái gì mà giúp cậu đâu. Đây bánh gì ạ? Ăn nhá. Như vậy đi. Lấy cái kẹo kẹo đấy cho em. Lấy cái kẹo này cái này nó ngậm cái tan được. Em đứng đấy, đi ăn quẹ. Đây đứng rồi. Đứng đây cả. Ăn sáng xong rồi đi lên đấy nghe như bảo là chú học về nhà, lúc qua ghé vào thăm chú một tí. Bố ơi, sáng nay con thấy mẹ đi sớm lắm, mẹ đi đâu đấy hả bố? Vừa thấy mẹ đây mà chắc là lúc nãy chắc là đi ăn sáng rồi, mẹ đi ăn sáng rồi. Thế bố không ăn sáng gì à? Bố cũng không muốn ăn uống gì nữa. Tôi biết là như thế nhưng mà bố vẫn phải ăn uống đều đặn một chứ, thì mình mới có sức khỏe được chứ. Con cứ yên tâm đi, mặc bố. À con ơi, Dạ. chắc trong ngày hôm nay có khách về xem nhà mình ấy. Vâng. Con đi đâu nếu mà nghe bố điện thoại con quay trở về của bố xem lại nhé, bàn bạc nhé. Vâng, được rồi, nếu mà người ta đến xem nhà ấy thì bố cứ gọi cho con ở trên cơ quan con xuống luôn. Được rồi. Vâng. Người này ở tận đâu hả bố nhỉ? Người xem nhà ấy. Hôm qua ông bạn bố giới thiệu mà, Vâng. chắc cũng ở thành phố. Vâng. Con ơi, hôm qua có cái anh bạn cùng cơ quan công an với con À, tên là Vàng à? tên là Vàng ạ. Vâng. Có cho con vay số tiền đúng Vâng. không ạ? Vâng, hôm qua đưa xuống cho nhà mình đi bố. Vâng, nếu mà mình bán được nhà hoặc là trang trải được sớm thì con nhanh hoàn lại cho người ta. Vâng Anh ấy tốt quá, thấy gia đình mình khó khăn là anh ấy tạo điều kiện trước mắt để giúp đỡ mình trong lúc này, anh ấy tốt quá rồi. Vâng. Bố ở nhà nhé. Con bây giờ có việc con lên cơ quan này. Con cứ đi, Vâng. công việc của con đi, con ăn sáng thì mặc bố. Vâng. Bố ăn lúc nào mặc bố. Con xin phép này, con đi. Con đi đi. Ôi trời ơi, đầu quá. Bao nhiêu chuyện làm ăn thua lỗ rồi, còn cái nhà cửa, đất đai. Không biết là sau này xoay sở như thế nào đây. Mày nó cũng yêu đương rồi, bây giờ cũng đến tuổi lấy vợ rồi. Không biết phải nói, phải nghĩ thế nào nữa. Có ai hiểu được, thấu được nỗi lòng này. Nghe ra thằng Mạnh nó cũng yêu đương, nó cũng lấy được vợ rồi, nhưng mà mình làm ăn thua lỗ thế, đúng quá thiệt thòi cho con. Không biết nghĩ thế nào nữa. Thông bằng cái chiều. Thẳng lại. Thông bằng cái chiều. Mình đi đến chỗ thằng em cậu học cái đi công ty về. Thế là làm ăn dạo này làm ăn ra sao, có được không? Đi vào hỏi thăm nó. Đấy, xem
Thì cháu Mạnh nó làm dạo này nó có khỏe không? Dạo này thằng em nó làm công ty thì chắc nó cũng, mà nó làm giám đốc thì nó công việc của nó cũng bận rộn lắm. Chắc là dạo này nó công việc có ít thì chắc nó mới rảnh, nó mới về nhà này. Vâng ạ, giờ con phải đi làm. Bác Đương bảo đi vào thăm bố cháu tí. À vâng, bố con về nhà đấy, ở trên nhà đấy bác ạ. Thế à? Vâng vâng. Thế bố về, bác nghe ra đây, bác nghe thấy người ta nói bảo bố về có thật không con? Dạ có bác ạ, bố con về được 2-3 hôm rồi, bố con đang ở trên nhà đấy, bác lên trên nhà chơi. Thế à? Vâng. Thì bác ghé vào thăm bố tí. Vâng, vâng. Lâu lắm rồi không mấy cháu cứ đi làm đi. Dạ vâng ạ, để cháu lên cơ quan một chút rồi cháu xuống mà. Thế Vâng. rồi nhá. Bác cứ lên nhà nhé, bố con ở trên nhà ấy. Thế à? Thế cháu cứ đi làm đi nhé. Vâng ạ. Bác vào gặp bố tí. Cậu học ơi! Cậu học ơi! Ai gọi mình nhỉ? Ai giọng nói ai gọi như quen quen nhỉ? Hay là bà chị gái mình đến chơi nhỉ? Ai gọi đây? Cậu! Ô, em chào chị. Ui, Cậu lâu ơi. lắm chị mới đến nhà em. Cậu về mà không thấy bảo cho chị biết đâu. Vâng, Thì em ra đây nghe thấy người ta nói à. về Bảo cậu về thì mấy chị... ngày rồi chị ạ? Ừ. Chị ơi, nhà. Với chị ngồi. Để em đi lấy nước nhé. Cậu đi lấy nước rồi. Ngày qua, nay chị ra mình lại về nhà mấy ngày chưa có gì vào thăm chị. Cậu về nhà đâu chưa? Em cũng về được mấy ngày chị ạ. Vâng, về được mấy ngày rồi. Em làm ở trên kia công việc nó bừa bộn và nó gặp nhiều trục trặc. Em về nhà được mấy ngày rồi. Em cũng chưa có dịp nào vào thăm chị. Thì gia đình mình khỏe cả chứ chị? Chung gia đình khỏe cả đấy. Chị mới bảo thấy cả cậu về thì Vâng. sẽ vào nhà cậu Vâng. thăm cậu. Vâng. Lâu lắm rồi chị em chả được gặp nhau. Đúng rồi, em vẫn nhớ đến chị. Bận bị quá đi công việc. Cái công ty dạo này làm ăn như nào cậu? Đấy cũng là vì cái chuyện của công ty đến nhà nên là cũng thời gian qua cũng gặp nhiều cái vô trong cái công việc nó cũng không được thuận lợi. Nhưng mà chị uống nước đi. Đấy chị. Thế chị vừa đi đâu về, ở nhà ra hay là chị đi công việc gì về? Chị đi ra khu quán này có tí cái việc mà. Xong rồi nghe thì bảo cậu về chị chơi, xong rồi lại gặp cháu Mạnh ở đường kia, nó bảo bố cháu vừa về nhà được 2-3 hôm nay rồi. Thế là chị bảo thì sẽ vào thăm cậu xem cậu đi làm ăn có tấm khá gì không. Vâng. Em cảm ơn chị hỏi thăm. Thế cậu uống nước đi. Vâng, em mời chị uống nước đi. Nói chung công việc em thì cũng vì công việc mà em mới về được mấy hôm rồi. Công việc ở trên kia em chủ yếu em chế biến lá giang chị ạ. Thế à? Em mở xưởng rồi được hơn 1 năm rồi. Thế à? Nhưng mà tình hình thì hiện nay là riêng năm nay nó cũng có cái khó là
bên Trung Quốc thì nó lại không nhập cái hàng cái lá xuất khẩu của mình mọi năm thì nó cũng là thuận lợi, nhưng mà riêng năm nay thì em chưa nhận được một đơn hàng nào. Thế thì hiện nay là em cũng nợ nần lương công nhân nọ kia, thì cho nên là gần như là cũng không muốn nói với chị, vì cái công việc làm ăn của em này là cũng thua lỗ chị ạ. Thua lỗ. Em cũng về nhà là bàn với thằng Mạnh với lại nhà em là tính toán là em có thể là để một số tiền lớn, em cũng đang thiếu một số tiền lớn, có thể bán cả đất đai nhà cửa. Em cũng không muốn nói cái điều này, chị biết, nhưng mà thôi thì chị đã hỏi thế thì chỗ chị em cũng chẳng giấu gì. Thế đợt nọ nghe thấy các cháu Mạnh nói là cậu làm giám đốc cơ mà. Giám đốc cái xưởng đấy tại sao mà lại thua lỗ nhiều thế hả cậu? Chết thôi. Thế thì bây giờ buồn quá đấy. Chị thấy buồn đấy cậu ạ. Bây giờ cậu tính toán kiểu gì bây giờ lại bảo về bàn vợ con bán nhà bán cửa này là chị không thấy hài lòng mấy rồi. Thế trước kia bảo là em làm nhân viên cơ mà, xong dần thấy nghe thấy bảo em lên trước giám đốc thì chắc là cũng phải làm ăn ở lên thì mới lên được giám đốc đấy. Bây giờ lại kiểu gì mà lại thua lỗ ghê thế? Hay là kết toán tiếc nó làm sai nhầm kiểu gì hả em? Nói chung thì cũng là do cái đầu ra chị ạ. Em thì giám đốc em quản lý cái chung, tức là cái nguồn hàng với dân thì nó rất là nhiều, nhưng mà do cái đơn đặt hàng năm nay bên Trung Quốc thì người ta cũng không nhập cái lá này. Thứ nhất là do một phần là chất lượng nó cũng không được đảm bảo mấy, cái thứ hai nữa là do cái thị trường bây giờ nó cũng ế ẩm, cho nên là em vỡ nợ, chứ cũng không phải là kể cả bây giờ làm ăn thì nó cũng rất là khó. Nhưng năm nay thì cái đơn đặt hàng của em gần như là các cái khách hàng cũ trước đây là người ta từ chối, nên là thua lỗ thôi. Lúc đầu thì bên đối tác kia thì người ta cũng hợp tác với mình thì ạ, nhưng mà vì cho nên là em cũng vay một số lượng tiền ở bên ngân hàng, rồi là anh em xong là đầu tư vào cái cây giống để cho dân trồng để mình lấy cái sản phẩm ấy. Nhưng mà do cái thị trường là bây giờ là nó như thế, cho nên là mình cũng phải chấp nhận thôi. Thế hiện tại bây giờ là công ty ngừng hoạt động hả em? Vâng ạ, em công ty em bây giờ tạm dừng hoạt động một thời gian, nhưng mà các cái chỗ phòng ban như kế toán rồi là công nhân bây giờ nói chung là nghỉ rồi, nhưng mà các cái phòng ban như kế toán rồi là thủ quỹ bây giờ vẫn cứ là bảo vệ và vẫn cứ là ở đấy. Hiện nay là em mắc nhất là cái chỗ thanh toán tiền lương công nhân vậy. Thì bây giờ làm sao mà giúp đỡ được cậu? Giờ mà cậu lại còn về có tài sản của gia đình như thế, cậu lại bảo bán thế này thì liệu cháu Mạnh có đồng ý không hả cậu? Vợ chồng em thì cũng với thằng Mạnh thì cũng bàn bạc qua rồi, cũng thống nhất qua rồi. Yeah. Nhưng mà chắc là cũng phải bán đất rồi bán nhà rồi bán cả xe ô tô để trang trải trước mắt là lương công nhân đã. Nhiều thế thì làm nào được cậu? Bây giờ chị cũng không có cái gì mà giúp cậu được nữa. Khổ cậu thế nhỉ? Bây giờ làm ăn thua lỗ như thế này thì phải chấp nhận đấy, nhưng mà nó thua lỗ quá nhiều cái này thì lấy cái gì ra được mà để đền trả cho công nhân, trả lương cho công nhân. Nếu không trả lương cho công nhân thì lúc mà nó xảy ra những cái gì thì khổ đấy cậu ạ. Bây giờ em cũng hết cách rồi chị ạ, phải về nhà bàn bạc với gia đình, với thằng Mạnh, với nhà em. Thế hiện tại giờ công ty của cậu còn nợ nhiều tiền của công nhân không hả cậu? Số tiền nhiều lắm chị ạ. Em như công nhân thì của em là lúc nào cũng có khoảng độ 120 công nhân làm ở xưởng. Nó có phải là 120 công nhân này đâu chị, nó còn phát sinh nhiều như là củi này, rồi thuê công nhân đốt lò này, rồi là xe cộ này, rồi là tất cả các vấn đề chi phí nhiều lắm chị ạ. Cho nên là nói là
như thế rồi. Thực ra là nó chi phí nhiều lắm, cho nên là em làm nó cũng không hàng hóa, không xuất khẩu được, là bị thua lỗ thôi. Thế ước tính của cậu nợ của ngân hàng với cả nhân viên đấy là hết bao nhiêu của cậu? Cũng gần 5 tỷ chị ạ. Ôi sao mà nợ làm gì mà nhiều thế hả cậu? Thôi làm nào được, bây giờ chị chẳng có cái gì mà giúp cậu đâu. Cảm ơn chị đã chia sẻ với em, nhưng mà em cũng cố gắng khắc phục thôi chị ạ. Ôi, Nó, thế này số tiền của em nghĩ là nó cũng rất là lớn. Hôm qua em nói ra thì nhà em cũng sốc và cũng ngất đi, nhưng mà cũng không biết làm thế nào được. thôi bây giờ làm kiểu gì mà giả được cho công nhân, giả được ngân hàng hả cậu? Này chị thấy buồn quá nên mất thôi. Vâng. Bây giờ là cậu gặp hoàn cảnh như thế nhưng mà chị không có cái điều kiện gì mà giúp cậu nữa. Là làm Em kiểu cũng gì được? cố gắng là xoay sở thôi chị ạ. Ôi số tiền sao là lớn thế cậu? Thế cho nên là em mới tính là bây giờ phải bán nhà, bán đất, chỉ bán xe. Thế thì bán thế thì cậu mấy các cháu vợ con cậu ở đâu? Em cũng đang tính là bán nhà đi để cũng cho cái thằng Mạnh nó ở trên cơ quan kia, nó ở tạm đá. Cậu ạ, Vâng ạ. đấy thấy cậu nói thế thì cái số tiền nó nhiều quá thế này, sợ con nó có sốc không? Thế giờ cậu nghĩ bảo cho Mạnh nó lên ở phòng cơ quan thì sợ nó đi lại nó bất tiện, ăn uống nó có được ấy không? Thế nếu không có thì chắc là chị bảo Mạnh nó về nhà chị ở một thời gian đã. Vâng, em cũng bàn với Mạnh rồi chị ạ. Thực ra Mạnh nó cũng biết rồi. Cũng nếu mà chị đã thương cháu mà đã có lòng để cho cháu, nếu mà cháu nó ở được, không ở cơ quan được tiện lắm thì có thể là lên chỗ chị đã có lòng thế, là em cũng rất là cảm ơn chị. Nếu mà em mà bán đất bán nhà ở dưới này thì chắc là vợ chồng em cũng phải lên trên kia một thời gian, sắp xếp công việc ở trên kia. Nếu mà được sớm thì em xuống sớm, trong thời gian em lên trên kia thì em cũng chăm sự nhờ chị, có gì Mạnh nó khó khăn vấn đề gì là mong chị tạo điều kiện giúp đỡ cháu. Cậu cứ lên, hai vợ chồng cậu cứ lên trên công ty giải quyết hết các công nợ, mới giải quyết trên những gì vướng mắc thì cậu cứ giải quyết đi. Còn thằng Mạnh nó ở nhà đây thì chị khác hỗ trợ cậu cho nó ở nhà chị cũng được. Nếu có gì thì cậu cứ yên tâm đi, cậu mợ cứ yên tâm lên trên đấy để giải quyết công việc nhé. Còn chị chả có tiền của mà giúp đỡ cậu đâu, nhưng mà thằng Mạnh nó cũng như con của chị thôi, con cậu cũng như con chị thôi, không lo đâu. Cậu lên trên đấy cứ giải quyết công việc, xong là đừng có suy nghĩ nhiều mà sa sút đến sức khỏe. Thôi thì mình cứ từ từ giải quyết cậu ạ. Chuyện đã như thế rồi thì cậu phải ăn uống cho đầy đủ rồi nhé, đừng có nghĩ ngợi gì nhiều, lúc là nó sa sút sức khỏe và tinh thần thì lúc là khó lắm. Vâng chị ạ. Việc thì nó cũng đã đến rồi, vợ chồng em cũng xác định là đến khi trả hết công nợ quay về là tìm cái khác một chuyện, làm việc khác rồi. Em suy nghĩ gì đâu thì việc nó đã rồi thì phải chấp nhận thôi. Em mời chị xuống nước đi. Chị cũng không theo cậu lên được, nhưng mà thôi chị dặn như thế, cậu phải cố gắng, cậu phải cố gắng đấy. Vâng. Để tỉnh táo về cái công việc của mình. Lúc là càng ngày càng lâm vào là mình khổ. Bây giờ tuổi chị em mình bây giờ nó cũng có tuổi rồi, nên là suy nghĩ nó phải chín chắn một tí.
chị đến từ lúc nãy không thấy mợ đi đâu, mợ đi đâu không thấy. Nhà em đi ăn sáng rồi chị ạ. Ăn sáng thì chắc là gặp bạn bè lại Bác ạ. ở đâu. Cháu đi làm vậy à? Vâng ạ, cháu chạy lên cơ quan ký việc. Cháu mới lên cơ quan để xử lý một chút việc thôi. À đây. Mà chưa thấy mẹ cháu về hả bác? Bác đến từ lúc nãy mà chả thấy mẹ về. Thế là mẹ đi bảo bố bảo đi ăn sáng mà chả thấy về. Ôi, thế chắc là mẹ cháu ngồi la cà nói chuyện ở dưới rồi. Mẹ cháu mà lần không có việc gì hôm nay xuống dưới đi ngồi nói chuyện với mấy bà hàng xóm. Chị à, nhà em nhắn tin ở đây rồi, chắc là bà ấy đi công việc một chút mới về chị ạ. Thế à? Mạnh ạ, lúc nãy bác cũng lên đây nói chuyện với gặp bố thì bác mừng lắm rồi, nhưng mà bố có kể với bác là nhiều những chuyện bố làm ăn thua lỗ. Thế thì bây giờ ý cháu là như thế nào? Thế thì nói thua lỗ quá nhiều này thì liệu cháu, ý cháu là giúp bố như nào, cố gắng hộ bố, chứ còn bác thì không biết xử lý kiểu gì do cháu không. Thì bác là như này, chuyện không ai mong muốn vấn đề nó xảy ra cả. Còn bây giờ thì nhà con cũng đã quyết định rồi, cả bố cả mẹ con cũng đồng ý là sẽ bán mảnh đất và căn nhà này đi. Thôi còn bán mảnh đất này đi á, cả căn nhà này á. Vâng ạ, để mà còn lo liệu cho chuyện con bố con trước đấy. Còn con thì cũng đang tính là sau nếu mà không xảy ra thế này thì lúc này thì cháu cũng tính là lập gia đình, nhưng mà hiện tại điều như vậy thì cháu gác lại đấy, cháu trả nợ cho bố trước rồi mọi chuyện tính sau đó ạ. Điều cũng không biết làm cách nào cả. Đấy, lúc nãy thì bố cũng kể rồi, nhưng mà giờ bác cứ động viên cháu thì thôi, cố gắng là xem sắp xếp được gì, bán nhà bán đất thì còn phải để dành một ít để sau này còn có chỗ mà làm nhà mà ở chứ. Thế mẹ cháu như thế nào, ý kiến mẹ cháu như nào, mẹ bố nói sơ qua như thế bác cũng hiểu, nhưng mà còn ý của mẹ cháu thì bác cũng chưa được gặp mẹ. Bác ạ, mẹ con thì cũng đồng ý rồi, nhiều hôm nọ ấy thì cũng nói hết rồi, mẹ cũng đồng ý là nhất trí là bán hết tài sản đi để trả nợ cho bố rồi. Cái chuyện này nó còn liên quan đến pháp luật nữa bác ạ. Mình xảy ra vỡ nợ thì mình phải lo mình trả tiền cho công nhân này, tiền lãi mình vay người ta này, cái này mình đã gây ra như vậy rồi, mình phải khắc phục cái hậu quả. Còn liên quan đến uy tín và danh dự của cả gia đình nữa, cả công việc của con hiện tại nữa, nên là cũng bắt buộc là phải làm như vậy thôi. Không Đấy, như thế là bác cháu nghĩ như thế là tốt lắm rồi. Vâng. Bác cũng ủng hộ theo cái suy nghĩ của cháu. Vâng. Đúng, cái dù sao nữa còn giữ cái công việc của cháu, cái này cần câu cơm cả đời của cháu đấy cháu ạ. Vâng ạ. Cháu cũng nói với bố là với thời điểm bây giờ thì mình khó khăn mình cùng nhau vượt qua đây, mình còn sức khỏe, mình còn trí óc thì sau này mình sẽ làm lại được ba. Thế tốt lắm rồi. Nếu mà cháu suy nghĩ được như thế này là bác yên tâm rồi đấy. Vâng, con cảm ơn bác ạ. Đấy chị ạ, cái chuyện gia đình em là bây giờ nó xảy ra là như thế đấy. Nhưng mà cũng may là vợ con em thì cũng rất là hiểu và đồng lòng với em. Mà em cũng nghĩ thiệt thòi nhất là thằng con em bây giờ là nó cũng đang tuổi yêu đương, trong công tác nữa thì cũng rất là ảnh hưởng đến công việc của nó, nhưng mà may là vợ con đồng tình cùng em không nên là tìm cách tháo gỡ những khó khăn này. Không biết nói thế nào, rất là cảm ơn vợ con. Thế bác hỏi thế thì Vâng. ngày trước là yêu cái con bé đấy thì cháu về cái đừng có nghĩ về cái chuyện của bố nhiều, nên là cháu cái chuyện riêng tư cháu cũng đến tuổi trưởng thành rồi, thì nếu mà các cháu vẫn yêu thương nhau thì thôi, cái chuyện của bố cứ gác lại, bố với mẹ các giải quyết. Thế còn
cái chuyện riêng tư của cháu thì cháu vẫn phải nghĩ đến nhá, đừng có mà xa láng đi. Cháu thì hiện tại bây giờ thì cháu cũng đang tìm hiểu một bạn đang làm giáo viên ở trên trường mình nữa bác. Và đấy thì cũng mới chuyển công tác về đây, nhưng mà thôi việc này thì cháu tạm gác lại đã. Không gác thì nói chung nói thế bác không tán thành đâu. Thì cháu yêu thì cháu vẫn cứ yêu, không nên gác lại, vì tuổi đời của các cháu bây giờ cũng có tuổi rồi, công tác cháu ổn định rồi, thế nên là thôi công việc của bố thì bố với mẹ cứ giải quyết như thế là tạm thời, như thế là được ổn rồi. Cháu bảo tạm gác là tạm gác cái chuyện là cưới xin trong năm nay, chứ còn hai đứa cháu thì vẫn qua lại tìm hiểu với nhau bác ạ. Nếu thế thì Vâng. tốt lắm, đừng có xa láng cái gì mà nghĩ ngợi nhiều ảnh hưởng đến tình cảm của hai cháu nhé. Dạ vâng. Sau này nếu có gì thì giải quyết xong từng việc một, xong rồi lúc đến bác bàn với bố mẹ là đến hôn nhân cho các cháu. Bác ạ, con cảm ơn bác này đã đến thăm gia đình nhà con. Đấy thì lúc đầu chắc bác cũng chưa biết chuyện đâu, bố con đã biết rồi đúng không? Thì đấy, thì thế bác mới sửng sốt lên, cứ chờ mà cháu về để xem cháu như thế nào, nhưng mà cháu cũng đồng lòng như thế thì bác cũng thấy vui rồi, bác không nghĩ ngợi gì nữa. Lúc nãy là bác sửng sốt lên quá đấy, hồi hộp quá vì một cái công nợ quá lớn. Nếu mà bố con cháu giải quyết được như thế này thì bác cứ yên tâm. Thì con cảm ơn bác, bác cũng động viên tinh thần gia đình con như vậy là rất là tốt rồi bác ạ. Đồng lòng hộ bố nhá, bố trong cái lúc hoàn cảnh như này là bố suy nghĩ nhiều lắm, nên con phải động viên bố đấy. Còn bố con cũng động viên mà, hai bố con thì tinh thần thoải mái đấy, nhưng nếu con bảo thì còn nước lũ của mẹ con thôi. Người làm ra của ấy con ạ, còn mình bán của đi nhưng mà sau này mình lại còn có sức, con người còn khỏe thì mình làm ra của thôi, không lo đâu con ạ. Công việc của cháu dạo này như thế nào rồi cháu? Công việc của cháu vẫn bình thường luôn đó ạ. Đấy, thì làm thì mình đừng có làm ảnh hưởng đến công việc của mình nhé. Vâng. Còn cái chuyện bán nhà của cháu đấy giờ người ta đã vào giá vào cả, đã thống nhất giá cả hợp lý chưa? Thì cháu công việc gia đình với công việc xã hội cháu phân minh á, cháu không để là cái tình cảm gia đình hay là cái cảm xúc của mình chen lấn vào công việc đâu, cái đấy bác yên tâm nhé. Còn về vấn đề mà hôm nay sáng nay bố con bảo ấy là trong ngày hôm nay thì chắc là người ta đến xem nhà rồi người ta định giá, thì không biết là mà người ta có ép giá mình hay không, hay là người ta trả giá cho hợp lý. Sợ nhất là người ta biết bố gia đình mình đang hoàn cảnh như vậy, người ta ép giá mình ấy. Đấy, Biết mình đang cần tiền đấy bác. đấy giá xem đấy, cũng sợ là bác lo là trong cái nó biết tin mình bị như thế thì nó về nó ép giá mình, thế nên là dù sao nữa là mình phải tỉnh táo chỗ này tí con ạ. Chỗ này là giá cả thì bố con, hai bố con đã bàn bạc nhau chưa, giá cả hợp lý chưa, để thống nhất đi, xong là người ta về người ta xem thì mình biết được phát giá. Chị ạ, hôm qua gia đình gia đình em cũng bàn thống nhất rồi, thì em cũng định bán thì căn nhà này là gỗ tương đối tốt, rồi bưng 4 bề 5 bề rồi là tất cả trần chết rồi, còn vườn tược xung quanh nữa, thì nhà thì lại là giáp mặt đường 279 nữa, nên là em cũng thống nhất là với vợ con là bán 3 tỷ. 3 tỷ liệu có ít lắm không? Vì trước mắt là mình đang bí như thế thì mình nói nó quá giá đi là cũng sợ là người ta cũng không xem, cho nên là trước mắt là mình cũng phải nói cái giá như thế này nó vừa hợp lý, có thể là rẻ hơn một chút nhưng mà cũng này chấp nhận thôi. Vì hôm qua thì em cũng đã bán thêm một mảnh đất là hơn
hơn 120 mét mặt đường ở trên kia rồi. Thế còn ông thợ mua cái nhà này là những người ở trên thành phố. Thì chiều nay là theo thống nhất là cũng đã điện trước rồi, thì chiều nay là ông thợ mới lên xe kìa. Nếu mà được thì bọn em, gia đình em cũng, bộ con em cũng chốt luôn. Đấy, nếu mà bố con cậu mà thống nhất được giá cả thì mình cứ phát giá. Người ta giả mà xem họ giả ít quá thì thôi mình cũng không thể mà bán được. Nếu mà giả nó tương đối theo cái giá của mình thì mình bán. Vì lúc này là em cũng rất là cần số tiền, thì không thể chậm trễ công nhân được, bởi vì công nhân cũng đã làm thời gian gần hàng năm trời rồi. Nếu mà để cái việc mà mình chậm trễ trả lương công nhân thì sợ là người ta thiện tội, rồi là mình dẫn đến là phải truy tố, hơn nữa là còn thằng con đang công tác trong ngành nữa, ảnh hưởng đến con, cho nên là việc này là bố con, vợ con em cũng đã quyết định rồi. Có điều là chị hôm nay chị mới biết được là chị cũng đã có chia sẻ và có lời động viên với toàn thể gia đình nhà em cũng rất là cảm ơn. Cậu à, cái miếng đất ở 120 mét của bố mẹ để lại thì cậu bán được bao nhiêu tiền? Em cũng vừa nhường lại cho thằng bạn lính của em thôi. Vì cái chỗ đấy là trước khi bọn em về thì cũng cái miếng đất đấy là nó là cũng là đường 279, ngay cạnh đường 279. Thì thằng bạn em nó đã có sẵn một nửa ở bên ngay chỗ giáp ranh rồi, giáp ranh với em rồi, thì bây giờ em bí lên là em cũng bán cái chỗ còn lại của em. Bây giờ là chỗ đất đấy là 120 mét, thì em lại bán thêm một nửa quả đồi ở bên giáp cái chỗ đất em đang bán bây giờ. Thế còn là nửa bên kia thì sau này em đang tính là bố con em là sẽ vào chăn nuôi ở đấy, đắp ao cá chăn nuôi ở đấy, làm trang trại đấy chị ạ. Nhưng mà chị hỏi là bán cái miếng đất thì được bao nhiêu tiền, họ giá bao nhiêu? Miếng đất đấy là em bán là 1 tỷ 450 triệu, nói là 1 tỷ rưỡi, nhưng mà ông bạn ông cũng bớt lại 50 triệu thì thôi, thì chỗ quen biết người ta cũng giúp mình như thế thì đắt rẻ thôi, rồi lúc mình cần là mình cũng bán đi. Thế là hơi rẻ đấy cậu ạ. Vâng. Để mà bác Đấy. Hôm qua thì cũng nói xong là cũng làm giấy tờ xong Bắt ý thế luôn. là cũng chuyển tiền luôn rồi chị ạ. Nói chung tiền nong là cũng được cái là ông này ông cũng sảng khoái, cũng chuyển tiền cho luôn rồi. hôm qua thì người ta chuyển tiền cho luôn, thì bố con cũng gửi lên công ty để trả tạm ứng lương trước cho công nhân người ta đã. Còn một khoản nữa thì mấy đứa mình bán nốt chỗ này rồi mình trả sau để cho yên lòng công nhân nữa. Thôi bây giờ làm nào để cứ giải quyết trước mắt trước ạ. Cháu Mạnh nó giải quyết như thế là đúng đấy cậu ạ. Vâng. Thì bây giờ mình còn nợ công nhân như thế thì mình cứ giải quyết cho mỗi người, đưa cho công nhân một ít tiền đi để cho người ta tin tưởng mình. Vâng. Đấy em đang tính thế. Nếu không có là người ta làm bom lên là chết đấy. Tốt nhất là giải quyết như thế cháu có động lực cho bố như thế là được rồi. Vâng, cái này cháu chết bản pháp luật, cháu là người am hiểu mà. Làm thế nào cho hài lòng người ta đã, ta tránh cho được là người ta mang đâm được người ta khiếp của cháu như thế là không được, lúc đấy mình khó xử lý lắm. Từ đây theo bác nghĩ là cháu giải quyết như thế là bác yên tâm rồi. Liên quan đến pháp luật, có pháp luật có tình cảm được. Vì đồng tiền bác tạo mà cháu thì nó hỏi đã đòi hỏi là họ phải đòi hỏi hết đấy, nên là mình giải quyết trước mắt cho người ta một phần để cho người ta yên tâm, người ta lại hoạt động sau. Hôm qua thì em cũng sau khi nhận được tiền thì em cũng lập tức là chuyển cho thủ quỹ kia kia là để thanh toán công nợ cho anh em tạm ứng mỗi người một nửa trước. Hoặc là chắc chắn là cũng chưa đủ đâu chị ạ, nhưng mà trước mắt là thanh toán cho người ta để người ta yên tâm một phần đã.
mấy hôm nay thì cũng không thấy người gọi điện về đòi tiền nữa chị ạ. Mấy hôm trước là con nghiện người ta cứ điện về suốt, em cũng thấy đau đầu quá, cũng không có cái gì bằng là đau đầu bằng cái công nợ. Hôm nay thì cũng thấy điện nhiều rồi, em cũng tạm thời yên tâm một tí rồi chị ạ. Đấy bác ạ, từ hôm bố cháu về ấy, thì cháu cũng nhìn là cháu biết ngay là tâm trạng của bố nó khác hẳn, không còn được như mọi lần bố về trong cái tinh thần là phấn khởi nữa. Con nhìn là con cũng phát hiện ra, nhưng mà phải lúc sau thì bố mới nói. Sau khi như vậy thì thời điểm bây giờ thì con cũng thương bố thương mẹ, nhưng cũng không biết làm thế nào, con cũng chấp nhận rồi. Đấy, giờ con lớn con cũng hiểu được thế thì bác cũng mừng rồi. Bây giờ đấy, bố mẹ như thế thì con xử lý như thế thì bác yên tâm. Nên là thôi, những cái chuyện gì mà bố mẹ cũng muốn làm ăn để kinh tế nó lên, nhưng mà nó không may như thế thì thôi thì cùng nhau giải quyết thì cháu ạ. Cố gắng lên nhé, đừng có vừa động viên mẹ nữa và động viên bố nữa, cố gắng lên thì cái việc gì nó đã qua là nó qua, còn nó tới thì nó lại càng đẹp hơn đi con ạ. Bây giờ cũng muộn bác ở lại ăn cơm thì bố con với lại mẹ con chắc cũng sắp về để con gọi điện cho mẹ con về. Thôi bác ra chơi với bố với cháu lúc khác, bác ra gặp mẹ tâm sự với mẹ sau. Bác cũng có tí việc bác đi nhà lúc khác cháu ạ. Lúc khác ăn cùng với có cả mẹ cả bố thì lúc khác bác vào chơi với. Giờ bác xin phép rồi. Bây giờ cũng muộn rồi chị ạ. Mấy khi chị đến đây thì thăm gia đình em, chị ở lại ăn cơm với gia đình em đã. Thôi cậu ạ. Muộn rồi, chị ở lại. Mấy khi chị về đến đây, chị ăn cơm đã. Thôi lúc khác rồi cậu ạ. Bây giờ chị cũng nghe những cái chuyện này, có ăn cơm chị cũng không ăn nổi đâu. Vì cậu công việc của cậu như thế, nhưng mà thôi nghe như cậu bố con cậu giải quyết thì như thế là chị an tâm rồi. Chuyện nó đã như thế rồi thì con cố gắng, con cũng lớn rồi, hiểu biết rồi, rồi là cái công việc này thì con cứ đứng ra để giải quyết hộ bố mẹ đấy. Là bác thôi bác xin phép. Bác ạ, hôm nào rảnh bác ra nhà con nhé. Rảnh mà bác lại chơi. Thế chị ăn cơm ở đây ạ? Thôi, chị xin phép chị về cậu nhé. Còn cháu... Bố bác. Bố ơi, giờ cũng muộn rồi, con xin phép mình con đi nấu cơm rồi. Bố rồi nhé. Con đi nấu cơm trưa nay đi. Mình cũng muốn vào chỗ nhà chị gái chơi một lúc, nhưng mà hôm nay chị ra đây thì cũng nói thế là mình cũng yên tâm, quá yên tâm rồi. Trong lúc thằng con nó đi làm cơm canh, mình cũng đi nghỉ một lát đã, mệt quá rồi.